Thử thách bất ngờ. Đây là thử thách test 4 tiếng Việt của anh Brandon. Là các từ lóng. Mờ. Có biết rồi. Có biết. Chui. Chui. Anh chưa nghe một người nói Nói bên anh ngoài, à? nhưng mà anh đã đọc trên anh đọc. Facebook, nhưng chưa bao giờ hiểu cho đến khi anh đã hỏi người bạn.